cô giáo của em trông cô cũng giống mọi người mà cô biết nhiều lắm đấy tất cả chỉ là tờ giấy cô gấp thành hoa thành chim những tiếng nói thường của em cô hát thành ra bài hát cô múa mềm như là nước chỉ bằng bước chân bàn tay em nóng cô cởi áo ngay rét cô đắp chăn kín ngực cô biết cả em nóng lạnh mà em có nói ra đâu cô bảo chúng em thương nhau cô dạy biết nghe lời mẹ cô giáo em tài là thế ai học cô cũng thành ngoan